Xin chào các bạn đã đến với NT Studio. Mình đang có đây là Keychron V1, một con phím cơ đang được rất nhiều anh em mong chờ. Vì sắp tới đây thì Silicon Z sẽ chính thức cho pre-order cái mẫu phím này. Thì đây chính là Keychron V1. Và ngoài cái phiên bản Powerball này ra thì chúng ta cũng sẽ có thêm một vài những phiên bản, ví dụ như là phím full cho những người dùng cơ bản mua về là gõ được ngay chẳng hạn. Và với cái bản Powerball này thì cũng sẽ có hai sự lựa chọn. Một phiên bản thì sẽ không có cần núp như ở đây mình đang có, và một phiên bản sẽ có cần núp, thì tùy theo anh em muốn con núm hay không mà thôi. Với thiết kế của con Keychron V1 này nếu như các bạn đã từng tham khảo cái mẫu Q1 thì thấy nó giống y chang con Q1, nhưng mà nó sẽ mỏng hơn đôi chút. Nhưng mặc dù là vậy, nó lại là thiết kế tray mount chứ không được là gắt case mount. Nếu như nó mà gắt case mount như con Q1 là phiên bản gọi là nhựa 100% rep 11 của con Q1 nữa thì nó sẽ đỉnh nữa, nó sẽ nhún nhảy và âm của nó còn đều hơn nữa. Nhưng không sao, đây cũng sẽ chỉ là một con phím ở cái tầm giá là 1,5 triệu mà thôi. Nhưng chúng ta có gì? Chúng ta có sẵn foam PCB, foam đáy silicon rất là dày, và thêm nữa các bạn cũng sẽ có khả năng key map với VR. Đấy. Và đây nữa, một cái điểm mạnh nữa đấy là cái con phím này chúng ta có luôn cả Stab PCB. Thường thì ở tầm giá này chúng ta cũng đã có những cái kit 75% này. Chúng ta có kit nhựa hoàn thiện cũng khá tốt, nhưng mà để có luôn cả VR và Stab PCB thì gần như là chúng ta sẽ chỉ thấy được ở trên cái con V1 này mà thôi. Cái case màu đen này thì nó không phải là đen tuyền hẳn, mà nó sẽ là dạng đen hơi trong một tí, transparent á. Thế nên chúng ta vẫn có thể thấy được cái chân ốc như thế này. Và mình cũng thấy có một vài anh em comment muốn là có một cái phiên bản đen xì, hoặc là phiên bản trắng, hoặc là phiên bản màu sắc khác để có được những cái option màu sắc khác nhau. Thì mong rằng sắp tới chúng ta sẽ nhận được nhiều cái màu sắc để tùy chọn hơn. Ok, bây giờ thì mình sẽ thử một tí với cái Stab này để xem là nó đã ổn sẵn cho anh em có thể là chơi ngay được chưa. Mình đang có đây là một bộ keycap SA Marquee mà bữa nọ mua về nhưng mà cũng chưa có gắn thử. Không tích luôn các bạn ạ, không tích. Mình cho các bạn nghe kỹ hơn nhé. Và đây là con Keychron V1 của mình sau khi mà đã build xong, hoàn chỉnh và đầy đủ. Thì vừa nãy các bạn cũng đã được nghe sound test rồi, khi mà chúng ta kết hợp Keychron V1 với Switch Tactile Arco Jelly Blue. Và đây là bộ keycap SA. Đó, nghe nó nổ cũng khá được đấy chứ. Nhưng mà nhìn màu thì nó thực sự vẫn chưa được hợp lắm, bởi vì là đen thì đi với đỏ trắng, hoặc là đen trắng không thì nó sẽ đẹp hơn so với việc là đen xanh trắng. Mình thì cũng dư một bộ keycap ASA Chicago, nhưng mà lười lấy ra quá nên là cắm luôn cái bộ này, với cả cũng muốn test một cái bộ SA mới mà mình lấy về vẫn chưa mount lên con phím nào, thì mount lên con này trước xem nó như thế nào. Thì nói chung là âm cũng được, cũng ngon đấy chứ, trầm trầm. Đó. Đó.
Ok, và các bạn thấy sao về con Keychron V1 này thì hãy comment để lại ý kiến ở phía bên dưới. Video của mình thì dừng lại tại đây. Anh em đang muốn mình làm thêm về những con phím Keychron nào thì cũng comment yêu cầu nhá. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video tiếp theo.